mặc quần cho em hả? Mặc quần đi con. Oh, Madelyn eat too sound. Bless you. Ok, con eat xong chưa? Con eat xong chưa? Con muốn Dada chú đít cho con hả? Madelyn, no touch. Sao? Con si hả? Con si con vắt đi đâu rồi? Ok, mommy lấy quần si xong rồi con mặc quần cho em, ok? Jaslyn, no more. Con phải chú đít cho em nữa. Con phải chú đít cho em xong rồi con mới mặc quần xì cho em được. Phải chú đít cho em. Con phải chú đít cho em đã. Màn hình con xong chưa? Xong chưa? You sure? Mommy clean up? Madelyn, mommy clean up. Lấy tay ra. Xong chưa? Yeah. Okay, mommy coming.